Xin chào các bạn, mình là Vân Anh. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Hôm nay mình sẽ hữu duyên xem chỉ tay cho một bạn trong video. Các bạn hãy ấn vào like, share, subscribe và chuông thông báo để theo dõi ủng hộ kênh và những bạn được hữu duyên nhé. Bạn nào hữu duyên muốn xem chỉ tay, vui lòng kết bạn Zalo mình để ở dưới phần mô tả, hữu duyên hoàn toàn miễn phí. Các bạn cũng hiểu rằng số mệnh nằm trong lòng bàn tay của bạn. Vậy trong lòng bàn tay của bạn có gì? Đó chính là đường chỉ tay. Hy vọng sau khi xem chỉ tay, các bạn sẽ tích cực hướng bản thân mình đến điều thiện lành, vì tâm sinh tướng các bạn nhé. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay hữu duyên cho các bạn. Tiếp theo cái series luận chỉ tay thì ngày hôm nay mình có mang đến cho các bạn một bàn tay của một bạn nữ. Thì năm nay bạn ấy 16 tuổi. Thì thường là mình sẽ không có nhận để luận chỉ tay cho những cái bạn mà dưới 20 tuổi ha. Tại vì nhất là đang tâm sinh lý nó phát triển thì cái đường chỉ tay nó chưa ổn định. Nên sau cái giai đoạn mà từ 20-25 trở đi á, thì nó sẽ còn thay đổi nhiều. Nhưng mà vì bạn này đang có những cái tiêu cực khúc mắc ở trong cái cuộc sống á, nên mình nhận luận chỉ tay cho bạn này. Và bạn này cũng chờ cái bài luận của mình nó khá là lâu. Thì đầu tiên xét về cái tướng tay á, thì ở đây là bạn có cái bàn tay hình nón đây ha. Thể hiện bạn có cái năng khiếu về nghệ thuật, âm nhạc, thẩm mỹ, trực giác cao, tư duy nhạy bén, sở hữu trí tưởng tượng phong phú. Nhưng đôi khi cái trí tưởng tượng đó nó cũng quá xa vời với thực tế. Bạn thích người hướng nội, thích yên tĩnh, trầm lắng hơn là ồn ào, náo nhiệt. Nhược điểm là cả thèm chóng chán, bạn dễ đam mê một điều gì đó nhưng cũng có thể thấy chán ngay. Đôi khi bạn đưa ra những quyết định trống vắng rồi tự cảm thấy hối hận vì điều mình đã làm. Bàn tay dài thể hiện bạn mạnh dạn, tinh tế, công tư rõ ràng, coi trọng danh dự, dám làm, dám chịu. Khuyết điểm ở đây là dễ cả tin về người khác. Đầu các ngón tay cũng hình nón đây ha, đó hình nón tròn tròn trên đầu á. Thì cũng thể hiện bạn giàu cảm xúc, dễ thông cảm, nhưng mà tâm trạng thường không ổn định. Ngón áp út đây cao hơn ngón trỏ. Thì điều này cũng cho thấy rằng bạn có cái năng khiếu về cái lĩnh vực nghệ thuật. Ngón cái ngắn hơn so với cái tiêu chuẩn đây ha. Thì thể hiện ý chí yếu, làm việc thiếu sự nhẫn nại hay tiêu cực, không lạc quan và dễ xử sự theo cảm tính. Ngón út ngắn thì thể hiện cái tài ăn nói cũng như cái quan hệ xã giao, ứng xử ở ngoài xã hội của bạn nó không có được tốt. Điều này nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái con đường sự nghiệp của bạn nha. Về sức khỏe và gia đạo thì bạn có cái đường sinh đạo khá là rõ nét. Màu sắc bàn tay thì tương đối nhuận hồng. Thì đây ha. Màu sắc bàn tay cũng nhuận hồng này. Thì ở ngay cái thời điểm hiện tại này thì bạn có cái sức khỏe và thể chất khá là tốt. Tuy nhiên mà cái giai đoạn mà trước 15 tuổi thì sức khỏe của bạn khá là xấu. Coi có đây. Này thì nó rõ hơn. Đây. Đây là cái đầu. Giai đoạn trước 15 tuổi sức khỏe của bạn khá là xấu và mình thấy bạn có các bệnh liên quan đến đường phổi và ruột nhé. Đây. Này, nó đóng thành đây. Rất là nhiều đây. Đấy. Nếu mà ai có những theo dõi clip trước thì cũng biết đây ha. Đây này. Đây chính là cái dấu hiệu mà của vấn đề viêm nhiễm đường phổi nha. Đấy, nó tạo thành hình tròn rồi nó tạo thành những cái đường hoa văn này. Đó, ở đây là đóng cái chữ A này. Đó. Biểu hiện
của đường phổi, hệ hô hấp yếu. Thậm chí là khả năng là từng bị viêm nhiễm mà phải nhập viện điều trị. Hơn thế nữa, đường chí đạo và đường sinh đạo hình thành ký hiệu A có hình quả trám thì còn cho thấy là bạn có bệnh liên quan đến dạ dày. Đây ha. Các gò thái dương và gò thổ tinh này. Đó, xuất hiện rất là nhiều cái vân sọc sọc này, đấy. Nó chạy rất là nhiều. Này, chạy hẳn xuống đây luôn. Rất là nhiều nha. Thì thể hiện bạn có cái sự áp lực và mệt mỏi ở trong cuộc sống, công việc, việc học, dẫn đến thần kinh suy nhược. Điểm giao nhau giữa đường trí tuệ và đường vận mệnh có hình số 8. Đây. Này. Này. Cũng thể hiện là bạn chịu cái áp lực mà có thể là trong việc học nha, thì vì năm nay bạn mới 16 tuổi thì có thể là trong việc học bạn chịu nhiều cái sự áp lực. Ở đây nữa là còn có cái sự mệt mỏi nên dẫn ra đến là những cái vấn đề liên quan đến mắt nha. Ngay đường tâm đạo bạn đóng liên tiếp các gò đảo. Đây. Cái đường tâm đạo mà ha, cái đường tâm đạo này là thể hiện cái trung khu thần kinh á. Này, và bạn ấy đóng liên tiếp các đường đảo luôn. Thì cũng cho chúng ta thấy rằng ha, bạn ấy bị suy nhược về thần kinh nhé. Đó. Thậm chí nếu như mà cái tình trạng này còn kéo dài thì sẽ dẫn đến cái chức năng của hệ tiêu hóa suy giảm. Và ngoài ra thì ở đây mình cũng thấy dấu hiệu là bị viêm nhé. Đây này. Đây, nếu mà tình trạng này là còn kéo dài đây. Đây đấy. Và dấu hiệu bị viêm nó nằm ngay đây này. Đấy. Đó. Nên cái này là bạn phải chú ý thật là nhiều, không nên tự tạo áp lực cho bản thân mình nha. Đó. Trên tay trái thì bạn đóng liên tiếp các đảo ở minh đường thì thể hiện có vấn đề về tim mạch. Đây. Tay trái của bạn này ha. Đây, cái khu này này, đấy. Đóng khá là nhiều các đảo. Mà ngay khu này là khu minh đường nha. Thể hiện cho vấn đề là tim mạch á. Những cái nạn và trở ngại mà bạn phải trải qua trong đời. Thì nó vào các năm là trước năm 10 tuổi. Ở đây thì mình thấy bạn có 3 cái nạn. Này. Đó. 12 15, 16 21, 22 21. Đó. Từ 21 cho đến 27 ha. Bạn ấy nên liên tục gặp các vấn đề về khả năng là về sức khỏe nha. Đây này. Rất là nhiều luôn. Dễ có những cái tai nạn bất ngờ xảy ra, hoặc là những cái nguy hiểm mà mình may mắn thoát được, cũng gọi là về vấn đề sức khỏe nha. Giai đoạn 29-35 tuổi đây. Thì trong gia đạo dễ có chuyện buồn xảy ra. Ở đây là mình thấy là bạn cũng có cái phần phước được gia tiên theo độ này. Đó. Sẽ đỡ cho bạn rất là nhiều những cái nạn luôn. Nên bạn phải cố gắng năng kêu cầu gia tiên độ mệnh nhé. Đó. Cũng nhờ gia tiên theo độ mà trong cái giai đoạn từ 22 cho đến 27 ấy, là bạn vượt qua được những cái nạn liên tiếp ở trong cái cuộc sống của bạn ấy.
ngón trỏ nghiêng về ngón giữa. Hầu hết tất cả các ngón nó đều có xu hướng là nghiêng về ngón giữa hết. Thì thể hiện bạn nhận được cái sự yêu thương và quan tâm từ những cái người thân trong gia đình ruột thịt. Ngón áp út cũng nghiêng về ngón trỏ, thì bạn và cái người bạn đời luôn yêu thương, quan tâm, sát cánh bên nhau trong mọi hoàn cảnh. Ngón út to, cung tử tức đẹp thì con cái ngoan, tuy nhiên ngón này nó lại có cái khe hở đây. Ai coi nhiều clip của mình thì cũng sẽ biết á. Thì sau này á, bạn sẽ không thường xuyên ở bên chăm sóc con cái nên tình cảm mẹ con có phần xa cách. Nhưng đối với tướng tay này mà cái ngón út mà nó càng rời xa mà không hướng về cái ngón áp út á, thì thể hiện là sau này hậu vận mình sẽ không có nhờ về con nha. Và con cái sẽ có cái phần là khó dạy bảo đó. Giai đoạn từ 65 tuổi đổ xuống. Đây, bắt đầu sang cái giai đoạn này. Đây. Đó. Thì sức khỏe có chiều hướng suy yếu hẳn, nên bạn phải cố gắng đi kiểm tra sức khỏe thường xuyên hơn nha. Ở đây cũng rất là may mắn là lúc mà cái đường đây này, cái đường sinh đạo của bạn nó mờ thì cái đường vận mệnh của bạn nó sẽ làm nhiệm vụ bao lại cho bạn đây. Đó. Đó. Nhưng mà mình cũng không được ỷ y nha, phải cố gắng năng đi kiểm tra sức khỏe thật là đều nha. Ở đây trên cái gò thổ tinh này mình cũng thấy xuất hiện nhiều những cái vân hình ô vuông. Chủ là bạn sẽ gặp nhiều cái nạn nhưng mà vẫn sẽ được che chở nha. Đó. Về cái sự nghiệp và công danh của bạn thì đường chí đạo của bạn bắt đầu chung với cái đường sinh đạo. Đây. Đó. Tuy nhiên ở cái giai đoạn đầu này ha, cái đường chí đạo và cái đường sinh đạo này nó bị cắt phá quá là nhiều. Thì cái thể hiện cái việc học thuở niên thiếu của bạn nó không có tốt. Nhiều khi cái việc nhỏ nhặt nó không có đáng mà bạn cũng suy nghĩ rất là nhiều. Điều này ảnh hưởng rất lớn đến tâm trí cũng như cái việc học của bạn. Nếu như cái tình trạng này mà còn xảy ra nhiều thì mình nói luôn có khả năng là bạn sẽ không học hành được và bỏ học nhé. Đó. Và năm nay bạn mới 16 tuổi thôi, còn rất là trẻ. Cái này mình phải cố gắng suy nghĩ tích cực lên. Đó. Mà nếu cứ để tiếp tục cái áp lực thì theo cái con đường chí đạo như vậy thì dù bạn có học nữa thì nó cũng sẽ không mang lại kết quả tốt cho bạn. Bạn có một đường ngọc trụ xuất phát từ gò địa đi lên đây ha. Đây. Tuy nhiên thì bị rất là nhiều cái đường mà nó cắt qua nhé. Đoạn này bạn ấy không phải bạn chụp mờ đâu, mà do cái đường chỉ tay của bạn nó khá là mờ. Bạn ấy cũng rất là năng động, sau này rất là năng động, bạn ấy sẽ có nhiều cái nguồn thu nhập phụ đi vào luôn. Phải nhìn rất là kỹ thì mới vẽ được cho bạn ấy nhé. Đấy. Thậm chí sau này bạn ấy sẽ có cả cái công danh, cái sự thành công trong cái sự nghiệp của mình luôn, nếu như bạn ấy cố gắng nha. Đây là cái đường vận may của bạn ấy.
Bạn có một cái đường ngọc trụ xuất phát từ gò địa đi lên thì cho thấy bạn được người nhà quan tâm, chăm sóc, nhưng mà cá tính của bạn khá là mạnh, nên bạn sẽ tự thân lập nghiệp phấn đấu mà không có nhờ cái sự trợ giúp của gia đình. Bạn bắt đầu với công việc số 1 từ khá là sớm, và từ những cái năm 22, 23 tuổi đây nha. Đây này. Là cái công việc chính của bạn đấy này. Kết thúc công việc số 1 vào cái độ tuổi 32, 33 đây nha. Đó. Từ năm 25 tuổi đây, bạn ấy có một cái công việc số 2 nữa. Từ năm 25 tuổi thì bạn có thêm công việc số 2 nữa và chạy song song với công việc số 1, và kết thúc công việc số 2 vào cái độ tuổi là 38 hoặc 39 tuổi. Đây nha. Đó. Từ 35 tuổi bạn có thêm 2 công việc nữa là số 3 và số 4 đây. Các bạn này làm rất là nhiều cái công việc phụ, một thu nhập phụ đi kèm á. Đến cái độ tuổi 47 thì kết thúc công việc số 3. Còn 55 tuổi thì kết thúc cái công việc số 4. Và sau đó bạn sẽ làm thêm khoảng chừng 3 công việc nữa về hộ vận sau cái năm 55 tuổi. Sau 45 tuổi đổ đi thì bạn cũng sẽ tạo được cho mình những cái thành công nhất định ở trong sự nghiệp. Đây là những cái thành công của bạn đấy nha. Đó. Về tài lộc thì bạn, đây cái sự tài lộc của bạn do cái đường may mắn này của bạn này, nó không có đều, nó cắt phá thì nó đứt đoạn. Đó. Thì cũng thể hiện rằng cái tiền tài của bạn nó vào nó cũng không có đều, cứ một lần đứt đoạn là một lần trở ngại nhá. Cố gắng sau 45 tuổi đến 50 thì ở đây mình thấy bạn bắt đầu mà có cái dấu hiệu tụ tài nha. Đó. Đây này, muộn, thành công muộn về hậu vận nhá. Tuy nhiên ở đây thì nó vẫn còn khá mờ về cái vân tụ tài đây, nên bạn phải cố gắng thật là nhiều nhá. Dấu hiệu vân chữ điền trên lòng bàn tay thì báo hiệu có đất đai, tiền sản. Đây, bạn này có dấu hiệu vân chữ điền này. Đó. Đây là dấu hiệu có lộc về đất đai nha. Về tình duyên và hôn nhân thì ở đây bạn có cái đường tâm đạo thì mình phải nói là nó khá là xấu nha. Đây. Đoạn đầu nó là hình đảo, xong rồi nó mờ. Đây ha. Đây nó mờ và nó đóng liên tiếp tất cả các đảo này. Đây là mình xóa đi, các bạn sẽ thấy đây. Đấy. Ngay đây là đấy, nó đóng liên tục tất cả những cái đảo này. Đó. Mình mà vẽ ra thì rất là nhiều nha. Để các bạn có thể thấy rõ ở trong hình á. Ngay từ điểm xuất phát ban đầu thì đã hình thành những gò đào khá là to, bị nhiều đường cắt qua, về tận cuối thì lại là những cái đường rẽ nhánh xuống cái đường chí đạo đây. Hầu hết là nó có xu hướng rẽ nhánh về đường chí đạo này. Đó, nó đang có hiện tượng là nó dài hẳn lên, là nó đâm xuống đường chí đạo đó. Đó. Thì thể hiện bạn là người rất đa sầu, đa cảm, tính khí thất thường, thường xuyên có cảm giác sợ hãi, không an toàn, nhưng lại không biết chia sẻ, xong tự tạo áp lực cho bản thân mình. Khoảng từ 18 đến 19 tuổi thì bạn sẽ có một tình kéo dài đến năm 22 tuổi. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái ký hiệu mới ha, đó là ký hiệu về giới tính. Đây là cái ký hiệu về giới tính này. Ký hiệu về giới tính này mà nó đóng ở trên đường vận mệnh này nha, hoặc là ở trên đường tâm đạo thì sẽ thể hiện rằng trong cuộc đời của bạn sẽ có người mà khác giới đi vào cái cuộc đời của bạn đấy nha. Đây là ký hiệu mà giới tính nha. Đừng lầm với cái ký hiệu mà tam giác đóng bổ xẻ ở trên đường sinh đạo nha, nó rất là khác. Đó.
thì khoảng 18, 19 bạn sẽ có một cuộc tình kéo dài đến khoảng chừng 22 tuổi. Khả năng là sẽ bị tổn thương ở trong cái cuộc tình này nhiều. 24 tuổi thì bạn sẽ bước vào một cuộc tình khác. Thì dù bạn có yêu ai đi chăng nữa thì do cái đường tình cảm của bạn nó không có tốt, nên càng về sau thì bạn sẽ có cái xu hướng tự khép mình lại, không dám đối diện với vấn đề của bản thân. Đây, càng về sau của bạn ấy này. Đó. Nếu tình trạng này tiếp tục xảy ra thì chắc chắn cái vấn đề tiêu cực mà bạn hay suy nghĩ nó sẽ xảy ra đến với bạn. Vì ở đây, ở trên gò mộc tinh này, bạn này có rất là nhiều những cái suy nghĩ tiêu cực luôn. Rất là nhiều, còn trẻ nhưng mà rất là nhiều. Thì bạn này cũng có xác nhận với mình là bạn ấy rất là hay suy nghĩ tiêu cực. Có những cái chuyện mà rất là nhỏ nhặt, không đáng để phải suy nghĩ tiêu cực, nhưng mà bạn ấy cũng cứ vẫn có cái lối suy nghĩ theo chiều hướng xấu đi ha. Đấy. Gò kim tinh xuất hiện vân hình lưới đây ha. Ở gò kim tinh này của bạn này xuất hiện cái vân hình lưới này. Đấy. Đây là những cái dấu hiệu cực kỳ không tốt nha. Đóng rõ thành hình lưới luôn ạ. Mình vẽ thì nó sẽ không có chuẩn nên, nhưng các bạn có thể tự nhìn tay của bạn này, nó là vân hình lưới này. Đó. Cuối đường chí đạo xuất hiện dấu hoa thị. Đây. Thấy cái dấu hoa thị này không? Đấy. Đây là những cái dấu hiệu biểu hiện cho cái sự suy nghĩ tiêu cực và tư tưởng muốn tự sát nha. Đó. Nên ở đây mình khuyên bạn là nếu như có vấn đề gì mà buồn lòng á, thì mình nghĩ rằng bạn nên nói ra và tâm sự với gia đình của bạn, vì gia đình của bạn rất là yêu thương và quan tâm bạn. Với lại ở cái độ tuổi 16, một độ tuổi rất là còn là đang là trẻ, thì bạn nên suy nghĩ thoáng ra nha. Luôn hãy hướng đến những cái điều tích cực hơn. Ví dụ nếu như mà có cái cảm giác sợ hãi hoặc là có những cái buồn phiền á, thì mình khuyên bạn có thể là tu tập những thiện, nghe thêm Chu Đại Bi nha, kinh Phật á. Đó, mở lòng mình ra, chứ giữ khư khư ở những cái cảm xúc ở trong lòng như vậy thì nó sẽ không tốt đâu. Nó sẽ tạo rất là áp lực, mà trong khi đó tay bạn đã xuất hiện nhiều cái dấu hiệu tiêu cực rồi. Ở đây thì mình thấy bạn có 2 đường hôn nhân. Một đường dưới 25 tuổi đây. Tính đúng là bạn này có đến 3 đường hôn nhân lận ạ. Một đường rất là mờ đây. 3 đường hôn nhân nhé. Một đường rất là mờ, một đường dài, 2 đường dài. Đó. Một đường thì dưới 23 tuổi, một đường tầm khoảng chừng 25 đến 26 tuổi và một đường ngoài 30 nha. Do đường tình cảm của bạn khá là xấu nên mình khuyên bạn là nếu mà được thì nên kết hôn càng muộn càng tốt. Thì nhận xét chung về cái tướng tay của bạn thì bạn có cái đường tình cảm và đường chí đạo khá là buồn trong cái thời điểm hiện tại. Tình cảm của bạn nó đang lấn át cái lý trí của bạn rất là nhiều, và ở trên tay xuất hiện những cái dấu hiệu về tư tưởng tiêu cực. Mình chỉ khuyên bạn thế này thôi, cuộc đời thì nó còn rất là dài, bạn còn rất là trẻ. Hãy cố gắng mở lòng mình ra, nên làm những cái điều mình thích, đừng tự hành hạ bản thân mình vào những cái lối mòn tiêu cực. Vận mệnh thay đổi tùy thuộc vào tâm tính và tâm tư của bạn. Bạn thay đổi theo chiều hướng tích cực thì đường vận mệnh sẽ thay đổi theo chiều hướng tích cực lên. Và ở đây thì bạn có hỏi mình là bạn muốn biết rằng bạn có cái số xuất ngoại hay không. Thì ở đây trả lời là mình hiện tại thì mình chưa có thấy ha. Bạn nói rằng bạn có đi xem những cái người khác đó, thì người ta nói rằng bạn xuất hiện cái đường xuất ngoại. Thì đây, có thể là người ta thấy cái đường này này. Đây. Nhưng đối với mình cái đường này nó không phải nha. Đường này chỉ là một cái đường thoát tiền thôi.
tại vì bạn cũng còn khá trẻ nên mình sẽ không đề cập đến những cái vấn đề mà thất thoát tiền bạc ha, tại vì nó còn khá là xa. Nhưng ở đây là mình thấy bạn có những cái đường đây đi xa, mình thấy bạn có các đường đi xa ở đây thôi. Thì nếu mà cái đường đi xa mà nó mờ như vậy thì nó cũng thể hiện rằng cái việc xuất ngoại của bạn đó nó chưa có được thuận lợi đâu, và nó cũng chưa có hình thành đâu. Thì bạn cũng có nói với mình là bạn chờ 10 năm rồi ha. Thì cái này thì mình cũng chia buồn với bạn, nhưng mà tất cả mọi thứ hãng còn thay đổi. Tại vì trường chỉ tay thường là nó sẽ thay đổi từ 6 cho đến 1 năm, chỉ trừ khi là những cái chỉ tay thiên định thôi nha. Đó, nên bạn mình nghĩ rằng nếu mà bạn cứ hy vọng rồi cứ nghĩ theo những cái chiều hướng tích cực lên, thì theo cái luật hấp dẫn thì tay nó cũng sẽ thay đổi theo cái chiều hướng tích cực nha. Nên bạn cứ yên tâm. Thì một lần nữa chúc bạn nhiều may mắn, suy nghĩ tích cực và hạnh phúc nhé. Video xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo.